Vâng, xin chào các bạn. Đây là một cái ví dụ kế tiếp tôi muốn giới thiệu cho các bạn là như một cái ví dụ mẫu thôi. Và khi nào mà trên một chiếc xe lạ mà anh em thấy có những cái cấu kiện nào lạ thì anh em có thể sử dụng các cái ví dụ như thế này để làm tương tự. Chúng ta có thể tìm hiểu nguyên lý hoạt động rồi chức năng của những cái cấu kiện ở trên xe. Ví dụ ở đây là tôi muốn coi như là tôi với anh em là không hiểu là đây là cái chức năng gì hoặc cái cảm biến gì, cái cấu kiện trên xe, giống như chúng ta là người là mới vào nghề đi thì chúng ta chọn chức năng là của trợ lý ảo AI. Chào mừng bạn đã sử dụng chức năng hỗ trợ kỹ thuật bằng trí tuệ nhân tạo của chúng tôi. Mời bạn nhập câu hỏi vào ô bên dưới. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn camera. Và chúng ta sẽ chụp cái mà chúng ta đang không muốn, chúng ta đang không hiểu nó là cái gì ấy. Ví dụ ở đây anh em chụp vào hình vào đây, tôi quay lại cái hình đây anh em như đây, ví dụ là chỉ ngón tay nhá, cái anh ấy chỉ vào chi tiết đi em, chỉ sâu một tí nữa đi em, thấy chị đấy, chị tao rồi, ok, xoay đèn một tí nào, ok, chụp điện, thấp đèn. Vâng, đấy là một cái thao tác mà chúng ta lưu lại được cái trạng thái của cái vị trí của cái cấu kiện chúng ta đang cần tìm hiểu. Sau đó thì chúng ta có thể là ghi lại cái màn hình nữa. Chúng ta lấy một cái màn hình mà chúng ta chụp cái sơ đồ điện của màn hình. Vâng. Ok. Sau đó thì chúng ta sẽ tải hai cái ảnh đó lên. Và hiện nay thì đã có hai hình ảnh, anh em nhìn thấy đây là hai hình ảnh. Bây giờ chúng ta sẽ hỏi học câu là đây là cái gì, hoạt động thế nào, hay là nguyên lý hoạt động thế nào. Thế thôi, chỉ cần hai câu thôi. Đây là cái gì, phẩy, nguyên lý hoạt động thế nào, hỏi chấm. Bàn phím này nó rất là khó đánh máy. Nguyên lý hoạt động thế nào. Đấy, ví dụ như trong trường hợp mà cái xe phân khối lớn hoặc cái xe lạ mà anh em không biết cấu kiện này là cái gì thì chúng ta có thể làm cái động tác như vừa rồi, sau đó ấn mũi tên để cho của trợ lý ảo trợ giúp anh em. Đây là cái gì, nguyên lý hoạt động thế nào. Anh em chờ một vài giây. Trong những cái tình huống này thì anh em không phải là xem chúng tôi làm mẫu như thế đâu, mà chúng ta phải suy nghĩ là đây là một cái cách thức hay là một cái giải pháp để chúng ta có thể vận dụng cái kiểu tương tự như thế này cho nhiều tình huống khác mà trong thực tế anh em cần hỏi. Anh em có thể hỏi các chi tiết cơ khí, hoặc là các cái đèn báo, hoặc là các chỉ thị ở trên táp lô đồng hồ, hoặc là kể cả anh em chụp một cái bo mạch ở cái đèn led hoặc là ở cái táp lô đồng hồ của anh em hỏi cái linh kiện này là linh kiện gì, chức năng để làm gì, thì nó cũng có thể giúp anh em trả lời được. Vậy thì đây là những cái cách mà anh em có thể nhờ cái công nghệ này để trợ giúp cho anh em về mặt chuyên môn. Đây là cảm biến vị trí bướm ga TPS Throttle Position Sensor gắn bên hông thân bướm ga mà anh chị đang chỉ tay vào. Nguyên lý hoạt động. Phần lớn TPS trên xe tay ga CFI là loại biến trở potentiometer 3 giây. Một số đời mới là loại hô không tiếp xúc nhưng nguyên lý tín hiệu tương tự. ECM cấp nguồn tham chiếu 5V VCC và Mesh GND cho TPS. Khi trục bướm ga xoay, điện trở thay đổi làm điện áp tín hiệu TSA thay đổi tuyến tính. Bướm ga đóng, khoảng tương đương 0.5-0.7V TP 02%. Mở hết ga, khoảng tương đương 4.24,8V TP 95.100%. ECM dùng giá trị TP để tính thời gian phun xăng ING và góc đánh lửa IGN. Chính xác. Nhận biết ga không tải ga lớn, cắt xăng khi giảm ga, hiệu chỉnh van ISC chốc nhanh, kiểm soát bơm xăng, v.v. Dây điển hình tham chiếu đúng với sơ đồ ECM anh chị gửi. VCC 5V đến TPS, GND Mesh cảm biến đến TPS, TSA tín hiệu về ECM. Triệu chứng khi TPS lỗi, mất tín hiệu, ga không đều, hụt ga, giật, tốn xăng, chết máy khi vào ra ga. Để khó nổ, vòng tua lơ lửng, đèn FI báo lỗi thường P0120P0124, dữ liệu TP phần trăm nhảy loạn. Cách kiểm tra nhanh, dùng máy chẩn đoán ví dụ Motoscan, xem dữ liệu TP phần trăm.
Nổ cầm chừng 0,2% vặn hết ga, tương đương 100%, đồ thị phải tăng mượt, không nhảy bậc. Dùng đồng hồ số, bật on, đo giữa VCC-GND phải có tương đương 5V. Đo dây TSA-GND tương đương 0.5-0,7V khi đóng, tăng trơn lên tương đương 4,5V khi mở hết. Nếu đứt quãng hoặc nhảy, TPS hỏng tiếp xúc kém. Kiểm tra rắc cắm, oxy hóa, dây gãy ngầm gần cổ bướm. Lưu ý sửa chữa, TPS thường là cụm kín, không vệ sinh bên trong, chỉ vệ sinh rắc bằng contact cleaner. Nếu thay TPS thân bướm, cần học lại, cầm chừng TP idle Đấy, lên, mình phải TP reset bằng máy chẩn offset đoán lại để giá cảm trị biến bay chiếu trở ga. về 0,2%. Một số xe có lỗ bắt vít dạng elip cho phép xoay tinh chỉnh TPS, chỉnh sai sẽ báo lỗi hoặc ga lợn cợn. Nếu cần, anh chị cho em biết dòng xe cụ thể để gửi giá trị tiêu chuẩn, sơ đồ chân rắc và quy trình, học lại, phù hợp. Vâng, nếu như mà chúng ta lại cho thêm là xe của tôi là xe Everest đời 2013, 125 phân khối thì có lẽ là nó sẽ cung cấp cho ta thông tin chi tiết và cụ thể hơn. Nhưng mà đối với một người thợ thì thông tin như này là đã là quá quý rồi, để cho anh em có thể tìm hiểu, có thể hiểu biết được về những cái thông số kỹ thuật cũng như cái nguyên lý hoạt động của cảm biến này và những cái chức năng của cảm biến này để làm gì trên xe. Và vừa rồi tôi đã làm một cái mẹo là gửi một cái hình ảnh chỉ ngón tay vào đây là cái gì và kết hợp với một cái sơ đồ điện của cái xe đó gửi lên, thì nó kết hợp cả hai cái hình ảnh đó với nhau thì nó sẽ giúp cho anh em phân tích kỹ hơn nữa. Và tôi xin nhắc lại là về công nghệ này thì anh em có thể gửi tối đa trong máy motorcycle tab là được 3 hình ảnh, và nó sẽ phối kết hợp cả 3 hình ảnh này với nhau để đưa ra được cái kết luận cũng như là nhận định về cái chi tiết mà người hỏi muốn hỏi. Đây là những cái cách thức mà chúng tôi muốn làm mẫu để cho anh em làm tương tự như thế này đối với các cấu kiện khác trên xe, với cả đèn led hoặc là những công nghệ gì mới trên xe mà anh em còn chưa hiểu biết được về cái lĩnh vực này. Thì máy motorcycle tab ấy, nó không chỉ là một cái máy chẩn đoán thông thường đâu, mà nó lại như là một chuyên gia, như một giảng viên để giúp đỡ anh em vừa làm nghề và vừa học nghề luôn. Vâng, xin cảm ơn anh em đã theo dõi video clip thứ hai này.